Thưa quý vị, trước kiến nghị của doanh nghiệp về việc bỏ trần giá vé máy bay nội địa, Bộ Tài chính cho rằng vấn đề này do Bộ Giao thông Vận tải quyết định. Trước đó, khi xây dựng luật giá sửa đổi, Cục Quản lý giá thuộc Bộ Tài chính nhận được kiến nghị liên quan đến giá dịch vụ vận chuyển hàng không nội địa. Cụ thể, Hiệp hội Doanh nghiệp Hàng không Việt Nam, Vietnam Airlines, Bamboo Airways kiến nghị bỏ quy định khung giá trần nội địa đối với dịch vụ vận tải hàng không. Trong công văn, Bộ Tài chính cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương nghiên cứu gửi ý kiến về Bộ Tài chính để báo cáo Chính phủ trình Quốc hội xem xét quyết định.